Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Hi guys, it's Linh. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. Xin chào các bạn, mình là Linh, rất vui được gặp lại các bạn trong Vietnamesepod101.com. In this video today, we're going to talk about some demonstratives that you can use to say this is and that is. But in Vietnamese, it's super easy because you only need to remember one word. And the tones will be different a little bit, but basically this is like the main word, the key word. One thing I like to notice is we don't have plural and singular in demonstratives in Vietnamese. The main thing is because we only have like one word to represent for plural nouns. So that's the reason why when you say this is or that is in plural, you don't have to say these are or those are. You don't have to change them like that. But we actually use like them for both plural and singular. First, I'd like to talk about this is. So in Vietnamese, the word that I mentioned before is đây là. Đây là. Đây là, okay? Đây là means this is or it's đây là. So đây means here, okay? And là means to be verb, and we don't have to conjugate the verb. We just use là for every nouns, every pronouns, okay? Đây là. Alright, so in sentence, if you want to say like this is my house, we can say đây là nhà tôi. Đây là nhà tôi, okay? Đây là nhà tôi. Or đây là phòng tôi. Đây là phòng tôi, okay? Đây là phòng tôi means this is my room. Or đây là cái gối của tôi. Đây là cái gối của tôi means this is my pillow. Đây là lớp học tiếng Việt của Vietnamese 101. Đây là lớp học tiếng Việt của Vietnamese 101. Đây là lớp học tiếng Việt của Vietnamese 101 means this is the Vietnamese class of Vietnamesepod101.com. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Quán cà phê means coffee shop. Quán is the shop. Yêu thích is favorite and của tôi is mine, okay? Or mine. We have a video about possessive already, so let's take a look. Đây là quán cà phê yêu thích của tôi means this is my favorite coffee shop, or this is the coffee shop that I like, okay? Đây là quán cà phê yêu thích của tôi. Aside from đây là, there is another word that you can actually use which means this is also. So in Vietnamese we say cái này là. Cái này là, okay? This one actually literally means this is, and đây là means here is, okay? Cái này là. Alright, so now let's take a look at some examples. Cái này là quần áo mùa đông của tôi. Cái này là quần áo mùa đông của tôi. Quần áo mùa đông means winter clothes. And của tôi means my. Cái này là quần áo mùa đông của tôi means these are my winter clothes, okay? Here you see that even though we're using these are, but we don't change the words. We don't change đây là or cái này là to plural. We actually use the same words, okay? So don't be confused and just take it easy. Đây là quần áo mùa đông của tôi, or cái này là quần áo mùa đông của tôi, okay? Another example, cái này là bộ sưu tập tem của tôi. Cái này là bộ sưu tập tem của tôi. We have a new word. Bộ sưu tập means collection. Tem means stamp. Cái này là bộ sưu tập tem của tôi means this is my stamp collection. Okay, so you will see that we actually use cái này là and đây là pretty much the same.
for both plural and singular. Okay, now let's take a look at some examples of baddies. For baddies, in Vietnamese, if we say đây là for this is, we can actually use đấy là for that is. So just dấu sắc, okay? So đấy là, okay? Does it sound similar? So đây là and đấy là, đây là, đấy là, đây là, đấy là, đấy là bố tôi, đấy là bố tôi. Đấy là bố tôi means that is my father or that's my dad, or đấy là mẹ tôi. Đấy là mẹ tôi. Đấy là mẹ tôi means that is my mom, that is my mother. But if you want to say they are my parents, we say đấy là bố mẹ tôi. Đấy là bố mẹ tôi. Okay? Đấy là bố mẹ tôi. So we can use for both singular and plural. Đấy là bố mẹ tôi. Alright, another word for đấy là, we also can use kia là. Kia là. Okay? Kia, kia means over there. Kia là means that is, or those are, or stuff like that. Just for something that is far away from you, that you cannot touch, okay? Or maybe you cannot see as well. Kia là sở thú. Kia là sở thú. Kia là sở thú, okay? Kia là sở thú means that is the zoo. Kia là sở thú. Sở thú is the zoo. Kia là công ty tôi. Kia là công ty tôi. Kia là công ty tôi means that is my company, or that is my office. And when you are passing by, you can say kia là công ty tôi. Another one is rạp chiếu phim. Rạp chiếu phim means cinema, the cinema or the theater. So if you want to say like that is the cinema, you can say kia là rạp chiếu phim. Kia là rạp chiếu phim. Kia là rạp chiếu phim. That's it for today. Very, very easy, right? So now let's summarize everything that we mentioned today. Đây là, đây là, đây là, đây là for here is or this is. Đấy là, đấy là, đấy là, đấy là means that is, okay? Aside from đây là and đấy là, we also have cái này là, cái này là, okay? And kia là, kia là. Alright, so only 4 words today, but the main word we have to remember is đây and đấy, okay? And remember that no singular, no plural at all, we can use for any words. And that's it for today. Thank you very much for watching, and I hope you enjoyed it. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much again. Have a good one. See you in the next video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.